chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Giang. Và trong số lần này của series làm nhảm cùng Giang thì chủ đề của mình sẽ là làm thế nào để có thể vượt qua khủng hoảng tiền kinh nguyệt hay còn gọi là PMS. Trước đây thì Giang nghĩ là Giang cũng đã từng bị ảnh hưởng nặng, nhưng mà vì mình quá là bận ấy, nên là mình luôn nghĩ là cái stress đấy nó sẽ đến từ những việc khác, ví dụ như từ công việc, từ cuộc sống cá nhân, từ những quan hệ cá nhân của mình, chứ mình không nghĩ là nó đơn giản chỉ là một trong những cái ảnh hưởng của sinh học. Cách đây khoảng tầm 5 tháng thì lần đầu tiên mà Giang thực sự nhận ra cái sự ảnh hưởng kinh khủng của PMS đến cá nhân mình. Đấy là lúc đấy là Giang không nhớ là một lý do nào đấy rất là ngớ ngẩn thôi, nhưng mà tự dưng mình lo lắng bất ổn kinh khủng khiếp. Giang đã mất 3 tiếng đồng hồ để tra tấn em trai Giang. Và sau đấy thì mình đã mất ngủ mất mấy ngày, và cả cái tuần đấy gần như mình không làm được một việc gì cả. Và sau đấy khi mà tất nhiên là tất cả các bạn bè xung quanh của Giang mà biết chuyện đấy thì cũng hơi lo lắng một tí, vì không hiểu tại sao tự dưng nó lại bị như vậy. Mọi người đều rất sợ Giang sẽ bị trầm cảm lại. Thế xong đến khi mà mình bị thì lúc đấy mấy cô bé làm cùng với Giang mới nói là chị ơi, thì có khi chị bị PMS đó. Thế lúc đấy mình mới oh my god, thế là mình mới đi nghiên cứu, mình mới đi tìm hiểu về cái hội chứng này, cái vấn đề này. Và mình mới nhận ra là mình cũng là nằm trong những cái trường hợp mà nó khá là nặng. Nghe nó thì rất ngắn, mỗi tháng chỉ vài ngày thôi, nhưng mà nó có thể kéo dài lên đến tận 7 đến 10 ngày. Thế có nghĩa là mỗi tháng mình sẽ mất 1/3 thời gian để mà trầm uất, để mà lo lắng, để mà không tập trung, để mà không có thể làm bất cứ một việc gì một cách ra hồn, để mà ảnh hưởng lên người khác nữa. Nghe vài ngày thì nó rất là ít, nhưng mà nếu mà nghe 1/3 thời gian thì nó rất là dài. Chính vì thế nên là Giang đã cố gắng để có thể có một cái hệ thống các cái cách khác nhau để giúp mình vượt qua cái khủng hoảng tiền kinh nguyệt này của mình. Và Giang làm clip này là để chia sẻ với mọi người cách của Giang, và Giang cũng rất hy vọng là tất cả các chị em có thể chia sẻ cách của mình để chúng mình cùng giúp nhau trở thành những người phụ nữ đẹp hơn, và quan trọng nhất là vui hơn, và đặc biệt là phải vui mỗi ngày trong cuộc sống. Trước khi vào chủ đề chính của clip thì chúng ta hãy cùng đi qua một chút kiến thức sơ bộ về PMS. Hội chứng tiền kinh nguyệt PMS có đặc điểm là dễ bị kích thích, lo lắng, không ổn định về tình cảm, trầm cảm, phù, đau ngực và đau đầu, xảy ra trong 7 đến 10 ngày trước và thường kết thúc vài giờ sau khi bắt đầu kỳ kinh nguyệt. Khoảng 20 đến 50% phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ sẽ có PMS, khoảng 5% sẽ có một dạng PMS cực kỳ nghiêm trọng gọi là rối loạn tâm thần tiền kinh nguyệt, hay còn được viết tắt trong tiếng Anh là PMDD. Sau khi đọc rất là nhiều tài liệu ấy, thì Giang nhận ra là một trong những lý do chính gây ra PMS đấy chính là việc thiếu hụt một cái hormone tên là serotonin. Serotonin là một chất dẫn truyền thần kinh. Tuy nhiên thì có một số các học giả vẫn xem đây là một loại hormone, và nó được sản xuất trong ruột và não. Nó có trong tiểu cầu máu và hệ thần kinh trung ương. Vì cái hoạt chất này nó có khắp nơi ở trong cơ thể, vì vậy nên là nó sẽ có ảnh hưởng đến rất nhiều chức năng. Chính vì như vậy nên nó có thể ảnh hưởng đến cả vật lý, tức là về kể cả ví dụ như mình có thể đau nhức này, đau đầu, đau mỏi, hoặc là nó có thể ảnh hưởng đến cả hệ thần kinh của mình nữa, gây ra cái khủng hoảng về tâm lý. Cái việc thiếu hụt của serotonin nó còn là một trong những cái nguyên nhân dẫn đến trầm cảm, và ngoài ra thì nó sẽ còn có rất là nhiều những cái tác hại khác, ví dụ như là giảm trí nhớ này, tâm trạng buồn bã này, thèm đồ ngọt này, khó ngủ này, rồi tự ti này, hiếu chiến này, dễ gây chiến này. Thì đây chính là những cái lý do mà tại sao trong cái thời kỳ mà PMS thì mình sẽ có những cái biểu hiện như vậy. Đấy chính là do thiếu hụt cái hoạt chất này. Chính vì vậy nên là giải pháp tốt nhất để mà có thể vượt qua PMS đấy chính là bổ sung serotonin cho cơ thể. Có thể có rất nhiều cách để làm việc này, nhưng mà theo Giang nghĩ là nếu mà cái tình trạng của mình nó chưa quá nghiêm trọng thì tốt nhất là mình không nên dùng các loại thuốc. Bố mẹ Giang làm dược và Giang nghĩ là cái việc mà đưa thuốc vào cơ thể bao giờ nó cũng sẽ là con dao hai lưỡi. Cho nên nếu như mình có những cái cách khác để mà có thể gia tăng cái hàm lượng của serotonin ở trong máu, thì mình sẽ nên dùng nó trước khi mà mình vượt đến cái cuối cùng, đấy chính là thuốc. Ok, sau khi đã tìm hiểu xong thì Giang đã tìm ra được 5 cách rất là đơn giản để có thể gia tăng cái hàm lượng của serotonin ở trong máu mà không cần phải dùng đến thuốc. Và Giang nghĩ là nó thực sự hiệu quả với cá nhân Giang sau khi mình đã thử giữ cái hệ thống này trong vòng mấy tháng. Việc đầu tiên đấy chính là tập thể dục. Nghe thì rất là chán đúng không ạ? Nhưng mà tập thể dục là một trong những việc mà hiệu quả nhất, dễ nhất và gọi là có ích nhất khi mà chúng ta rơi vào những tình trạng trầm uất.
Thật ra việc tập thể dục không phải chỉ giúp cho mình đẹp hơn, khỏe hơn, mà bản thân trong cái quá trình tập thể dục, não bộ mình nó sẽ sản sinh ra rất nhiều các loại hormone tốt, ví dụ như là endorphin này và đặc biệt là serotonin. Trong cái quá trình mà mình mắc PMS thì cái việc mà mình tập thể dục nó sẽ vừa là một cái gọi là cái khoảng thời gian giãn ra giữa những cái đoạn công việc căng thẳng của mình. Ngoài ra nó sẽ còn giúp mình có thể tăng cái niềm vui và hưng phấn để mà mình đẩy lùi cái sự lo lắng và trầm uất của mình nữa. Với Giang thì tập thể dục nó không phải là cứ phải đi đến gym hoặc tập hùng hục, mà thật ra đơn giản nhiều khi nó chỉ là đứng dậy này, đi lại xung quanh khu vực mình sinh sống. Bây giờ thì mình không thể làm được bởi vì Covid, nhưng mà mình có thể bật nhạc ở nhà và nhảy nhót một chút, không cần thiết là phải theo bài nhạc gì cả. Nhưng mà mình sẽ cơ thể mình khi mà mình nó luyện tập, nó hoạt động thì nó sẽ sản sinh ra những cái chất rất là tốt để mà giúp mình giảm trừ stress và đẩy lùi những cái lo lắng, lo âu của mình trong cuộc sống. Cách thứ hai nghe mới ảo này. Cách thứ hai này chính là sống và làm việc ở trong một môi trường có ánh sáng tự nhiên. Nghe thì rất là giời ơi đúng không ạ? Nhưng mà trong một số các nghiên cứu thì các nhà khoa học đã tìm ra là nếu như mà chúng ta tức là cơ thể được phơi nắng khoảng 10 đến 15 phút mỗi ngày dưới ánh nắng tốt nhá, ví dụ như ánh nắng sáng, thì cái hàm lượng serotonin ở trong cơ thể nó sẽ tăng lên. Thế cho nên là nếu như mình có thể thì hãy tìm một cái không gian sống và làm việc mà có ánh sáng tự nhiên để mà trải qua những cái ngày PMS nó sẽ tươi sáng hơn và tích cực hơn. Cách thứ ba mà Giang làm đấy chính là hạn chế các loại chất kích thích. Thông thường thì trong cái quá trình mà mình bị PMS ấy, thì tất cả các loại chất kích thích nó sẽ, khi mà mình sử dụng ví dụ như là cồn chẳng hạn, nó sẽ đẩy các cái cảm xúc của mình lên những cái cao trào xa hơn. Và những cái đoạn này thì nó rất là dễ chạm đến những cái tiêu cực. Tức là nếu mà mình vui thì mình sẽ vui hẳn lên, nhưng sau đấy nếu mà mình hơi buồn thì nó có thể đẩy mình xuống vực luôn. Chính vì thế nên là trong giai đoạn này Giang tin là một trong những việc dễ nhất đấy chính là cắt giảm bớt cái lượng chất kích thích mà mình sử dụng. Nếu ra ngoài thì có thể uống mocktail. Cách thứ tư mà Giang nghĩ là tất cả chúng ta đều cần phải làm trong thời gian này, chứ đừng nói gì đến là trong thời gian PMS, đấy chính là hãy suy nghĩ về những cái điều vui vẻ, tích cực ở trong cuộc sống, những cái kỷ niệm đẹp mà mình đã từng có. Đây cũng là một cái cách mà để giúp cho khi mà mình gợi nhớ lại những cái kỷ niệm đẹp ấy, thì nó sẽ giúp cho cái tâm trạng của mình nó trở nên tích cực hơn, nó vui hơn, và nó cũng giúp cho đẩy lùi những cái suy nghĩ tiêu cực và chán nản ra xa hơn một chút xíu. Và cách cuối cùng là một trong những cách mà Giang cảm thấy là rất hiệu quả, mặc dù là nó chỉ hiệu quả trong một thời gian ngắn thôi, đấy chính là tăng khẩu phần đường trong cái lượng ăn của các bạn mỗi ngày. Thật ra cái việc thiếu hụt serotonin ấy, nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến việc chuyển hóa carbon hydrate. Tức là khi mà cơ thể mình nó không chuyển hóa được carbon hydrate thì nó sẽ cần nhiều hơn để có thể làm cho mình vui vẻ và có thể function, tức là hoạt động một cách hiệu quả. Và khoa học đã chứng minh là khi mà mình ăn đường thì nó sẽ giúp cho cơ thể mình trở nên hưng phấn hơn. Chính vì vậy trong cái quá trình mà mình đang phải đối mặt với lại PMS thì cái việc mà dùng đường để giải quyết tức là giải quyết tạm thời ấy, nó là một trong những cái giải pháp rất là tốt. Tuy nhiên là Giang nghĩ là tất cả mọi người đều cần phải kiểm soát cái lượng đường mình ăn, bởi vì là khi mà mình ăn nhiều đường thì nó sẽ có tác hại lên cơ thể theo những cách khác nhau. Chính vì thế cho nên là mặc dù là mình rất là thèm, nhưng mà mình nên cân nhắc cái việc là làm thế nào để tăng lượng đường cho cái khẩu phần ăn của mình nhưng nó không bị quá đà. Ví dụ như là các bạn có thể tăng cái lượng cơm mà mình ăn mỗi ngày lên một chút, hoặc là thay vì trước đây mình ăn miến thì mình có thể đổi sang ăn cơm, kiểu như vậy. Hoặc là nếu như mà bạn nào mà thuộc nhóm gọi là trao đổi chất nhanh thì chúng ta hoàn toàn có thể ăn thêm các loại đường xấu, ví dụ như là kẹo bánh này, hoặc là kem, hoặc là trà sữa. Vừa rồi là 5 cách mà trong vài tháng vừa rồi Giang đã thử cố gắng theo đuổi và mình tự cảm thấy là nó khá là hiệu quả. Giang tin là cái việc kiểm soát PMS ấy, ngoài việc giúp cho bản thân mình thì nó còn có tác dụng cho tức là để làm cho cái cuộc sống của tất cả mọi người xung quanh mình trở nên vui vẻ hơn. Thú thật là không ai muốn ở gần một cô gái mà lúc nào cũng như núi lửa sắp phát hỏa như vậy. Cho nên là Giang hy vọng là tất cả mọi người, tất cả các chị em mà xem clip này thì sẽ tìm được một cách nào đấy để mà giúp cho mọi người vượt qua cái quá trình PMS của mình nếu như mà các bạn cũng bị nặng như Giang. Nếu như mà mọi người có comment hay là bất cứ một cái cách nào khác mà Giang chưa thử thì please hãy để lại một cái comment để chúng ta hãy cùng giúp nhau vượt qua những cái giai đoạn khó khăn này. Giang tin là ở Việt Nam ấy thì cái việc mà cái chất lượng của cuộc sống, của tâm lý ấy, nó chưa được đặt đúng vị trí, tức là mental health thì nó không, sức khỏe tâm lý thì nó chưa đặt đúng vị trí. Mọi người rất ít khi nói về những việc này và cũng ít khi được đào tạo một cách bài bản về việc này ở trong kể từ trường cho đến ra ngoài xã hội. Chính vì thế nên là đôi khi mình cảm thấy rất là mệt và rất là cô đơn khi mình phải tự trải qua những cái giai đoạn khó khăn như thế. Mặc dù là
nghe nó rất là đơn giản, nhưng mà nếu mà mọi người đã từng trải qua rồi thì mọi người sẽ hiểu là nó cũng không đơn giản đến mức như vậy đâu. Và mỗi người thì sẽ có một cái phản ứng khác nhau. Chính vì thế nên là Giang tin cái việc mà mình tìm cách để có thể vượt qua được những cái rào cản về tâm lý, những cái trở ngại về tâm lý, những cái khủng hoảng về tâm lý dù nó là nhỏ nhất, nó cũng sẽ giúp cho chất lượng cuộc sống của mình tốt lên rất là nhiều, và giúp cho chất lượng cuộc sống của tất cả mọi người xung quanh mình tốt lên rất là nhiều. Cũng như bao clip khác, nếu thích clip hãy cho Giang một like, nếu yêu tôi hãy subscribe. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở trong các clip sau. Bye bye.